Không nên up BIOS, máy đang chạy tốt thì cứ đang cho chạy đi. Các bạn đừng up BIOS làm gì. Đừng có nghe mấy anh em nào xúi dại hết. Nó xúi dại là tốn tiền nha các bạn. Cái dòng này là còn nhẹ, mà dòng thế hệ 10 trở lên đi. Nó báo TBM này á là chi phí rất là cao nha các bạn. Bây giờ nó sẽ tự động update nè. Thấy không các bạn? Đát nữa nè, mới nói cái đợp. Thôi lỡ up rồi cho nó up luôn đây, coi sao. Hi, hello, xin chào các bạn thân mến của kênh Trọng Nhân Fit. Hôm nay mới nhận cái laptop Dell 15 5568, này là i5 thế hệ 7 và cái máy này là tình trạng chạy bình thường nhé, nhưng nó có bị lỗi là do khách hàng up Windows và sau đó nó tự động up BIOS luôn. Rồi nó sẽ bị báo lỗi. Và cái lỗi này mình nghĩ chắc chắn rằng rất là nhiều bạn sau khi sử dụng máy Windows 10 và những cái dòng máy này đều bị tình trạng như vậy. Các bạn vào đây xem coi có ai đã từng bị tình trạng như vậy không nhé. Tình trạng đó là bị gì? Đây, cho các bạn xem. Đây nhé các bạn, nó báo nè. TBM. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo ốc máy ra nha. Mình tháo toàn bộ tất cả các ốc phía dưới ra. Cái dòng này nó hay bị gãy hai ốc bản lề. Nếu các bạn có tháo ra các bạn kỹ kỹ nha. Nó dễ gãy lắm á. Bây giờ mình sẽ tách cái mặt đê ra. Mình đã lấy được mặt đê của máy ra nhé. Cục pin phù rồi. Phù còn do luôn. Bây giờ mình sẽ rút cái nguồn dắt pin ra nha. Và chú ý nha. Mấy ngày mình thay pin máy này, dòng máy này cho khách hàng. Tình trạng đa số là cục pin bị phù nè. Các cái cửa hàng khác á, thường thường hay gỡ cục pin rồi đưa nguyên cái cục pin này cho khách kèm còng dây luôn, rồi khách về không biết khách giục bỏ luôn, rồi sau khi đem tới mình á, thay cục pin thì không có cọng dây cáp này. Nếu người ta bán cục pin á, thì chỉ bán cục pin thôi nha các bạn, còn cọng cáp này là riêng nha các bạn, cục cáp theo máy nha. Nếu các bạn có gỡ cục pin ra thì khuyên các bạn gỡ cái dắt pin này ra rồi chúng ta gắn lại cái dắt, hoặc chúng ta cắt cái cọng dây này đi. Tại cọng dây này, cọng dây mới chỉ giá là 200.000 nha các bạn, chưa tính tiền ship luôn đó. Đó, mình mấy gà cũng đang mua là công mới là 195.000, chưa gồm bao là ship và cái tiền lời luôn đó các bạn. Mình đặt giùm luôn đó. Giờ mình quay vấn đề chính. Bây giờ cái này là khả năng là bị BIOS. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình chép BIOS khác xem như thế nào. Giờ mình sẽ khò mình lấy BIOS. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình lấy cái máy chép BIOS. Rồi bây giờ mình sẽ gắn BIOS vào máy nè, gắn cáp thiết bị vào máy. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình mở phần mềm lên nhé các bạn. Bây giờ mình dò IC nè, red nè. Đây là cái tên của BIOS này nhé. Nó là 25Q 128 GVSQ, dung lượng là 16 MB. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình đọc. Sau khi đọc xong giờ mình theo left tên là 5568 TM TBM. Rồi sell. Ok. Bây giờ mình sẽ xóa file này đi. Sau khi xóa xong, bây giờ mình sẽ bắt đầu mình nạp cái file của mình vô nha. Cái file này mình đã từng chép cái máy chạy mà mình lưu lại. Đó, BIOS. Đó, mình chọn vô cái đường chỗ mình lưu nha các bạn. Đây, 5568 đây. Và đúng với cái mã men đó luôn. Đây là cái mã men BKG 40, đây che rồi, mình biết là 40 rồi đó. LAD 822B, chọn là đúng phiên bản luôn nha các bạn. Đây là đúng cái mã men luôn nè, D822B nè. Bây giờ mình sẽ chọn vô. Cái file mình đã fit sẵn rồi nè, bây giờ mình sẽ nhấn vào ghi. Quá trình nạp BIOS đã hoàn thành nha các bạn. Bây giờ mình sẽ lấy con BIOS ra. Bây giờ mình sẽ kho con BIOS này lại vào men nha các bạn. Con BIOS mình đã hàng kho vào xong rồi nè. Do mình mới khò xong thì nhiệt độ cái mainboard này còn rất là nóng. Trong thời gian chờ cái main để giảm nhiệt, bây giờ mình sẽ tiến hành mình vệ sinh luôn cho sạch sẽ. Làm tới đâu vệ sinh liền tới đó cho nó không quên các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành cấp nguồn thử luôn nha. Bây giờ mình sẽ cấp nguồn vào. Rồi giờ mình kích nguồn nha. Chờ đợi vào hộp. Mình mới chép BIOS nên nó boot lần đầu nó lên hơi chậm. Mừng quá, lên hình rồi, lên hình rồi. Sao vậy, sao vậy? Ok, hết báo nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tắt nguồn đi nè. Bây giờ mình sẽ kích nguồn lại.
còn báo hay không. Ok nhé các bạn, hiện tại nó không boot vô Win, đang chạy chế độ là MBR. Bây giờ mình sẽ nhấn F2 vào BIOS rồi, chỉnh lại cái chế độ mà boot UEFI. Đó, cái này đang chế độ là Luxy thôi, xem có đúng hay không. Đây, boot đây, Luxy. Bây giờ mình chọn UEFI rồi, apply, ok, exit. Rồi xem có còn báo nữa không nha, báo TBM giùm anh coi. Hồi hộp quá các bạn ơi. Vậy hoàn thành tốt. Ok các bạn, nãy giờ reset cũng báo một lần rồi nhưng nó không còn báo nữa. Vậy là cái máy này tình trạng là do khách update Windows rồi xong nó tự động update BIOS luôn. Mấy Win 10 sau này các bạn hoặc mấy dòng cao các bạn up Windows nó hay tự động up BIOS lắm. Rồi nếu cái máy của các bạn á, BIOS mà không chuẩn á, là BIOS nó dễ lỗi lắm. Như cái máy này thường thường up BIOS rồi là nó không lỗi cái này cũng lỗi cái khác rồi các bạn. Nên bây giờ những cái dòng máy đời sau giờ mình khuyên các bạn á, không nên up BIOS. Máy đang chạy tốt thì cứ đang cho chạy đi, các bạn đừng up BIOS làm gì. Đừng có nghe mấy anh em nào xúi dại hết, nó xúi dại là tốn tiền nha các bạn. Nó cái dòng này là còn nhẹ, mà dòng thế hệ 10 trở lên đi, nó báo TBM này á là chi phí rất là cao nha các bạn. Bây giờ nó sẽ tự động update nè, thấy không các bạn, update nữa nè, mới nói cái đợp. Thôi lỡ up rồi cho nó up luôn đi coi sao, để mà tìm cách là mình làm triệt để luôn cho khách. Máy đang khởi động lại, giờ mình chờ có cái khởi động xem như thế nào. Nãy là up không được rồi đó, nó bỏ qua rồi. Hoàn thành nhé các bạn, vô Win. Ok, giờ đợi vô Win xong mình tắt đi rồi mình mở lên một lần nữa cho chắc cú. Đó, nhiều khi vô một lần đầu các bạn thấy vậy chứ thấy đã ăn rồi chưa chắc ăn được đâu. Giờ vô Windows ha, giờ mình xích down luôn, khỏi chờ cho mày khỏi động xong luôn, tắt mày liền, làm nhanh cho nóng các bạn. Win 10 thì phải đợi cái đèn nó tắt luôn mới tắt máy nha. Rồi đèn tắt hết rồi, nguồn mở lại, sáng đèn. Ok, ok không? Rồi, ok nha các bạn. Giờ đối với dòng này Dell Quadro 15 5568 sau khi cập nhật Windows của BIOS rồi nó sẽ bị báo lỗi là TBM. Nó thường thường mấy dòng máy cao là để TBM Security, nó là chế độ bảo vệ và bảo mật cho cái máy đó các bạn. Rồi đối với tình trạng cái dòng máy này thì chúng ta chỉ cần chép lại BIOS chuẩn thôi. Rồi đối với cái này thì mình chỉ làm cho các bạn nào người dùng xem để hiểu thôi. Rồi cái máy này bị tình trạng là báo TBM sẽ quay lại cái quá trình mình khắc phục và xử lý cái máy này như thế nào để cho các bạn người dùng biết thôi. Còn đối với thợ mới làm được nha các bạn. Những người dùng thì mình khuyến khích các bạn không nên làm nha. Thì đây mình up lên để mục đích là để mình chia sẻ. Những anh em thợ nào chưa biết và khách hàng nào đang thắc mắc máy mình bị vậy là bị gì, đi thợ sửa cái gì, bây giờ mình đã chứng minh cho các bạn xem. Đối với máy Dell Quadro 15 5568 này báo TBM thì mình sẽ chép lại BIOS chuẩn nha các bạn. BIOS ok mới được nha các bạn. Các bạn chép BIOS tào lao vô là nó cũng lỗi tùm lum nha à. Một là không có tiếng, hai không nhận wifi, ba là cũng lại như cũ luôn. Bây giờ BIOS này, cái BIOS của mình đã fit lại rồi, nó làm chuẩn rồi. Bây giờ mình tắt máy gấp lại và mời bàn giao cho khách thôi. Chân thành cảm ơn các bạn đã xem. Nếu các bạn xem kênh của mình thấy có ích thì nhớ cho mình xin một like. Còn bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh để ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mới của mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Chúc các bạn thành công. Bye bye. Nhớ nha các bạn. Báo lỗi này do lỗi BIOS nha các bạn. BIOS là con này nè. Rồi xong nha. Gấp máy đi ngủ các bạn ơi. 12 giờ đêm rồi. Mắt mở hết lên rồi. Như đầu quỳ déo các bạn cũng thấy rồi đó. Mắt mình nhướng không đó. Có gì các bạn xí xói cho mình nha. Bye bye. Chúc các bạn ngủ ngon.